Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhân dịp năm mới, cho Diễm gửi lời chúc sức khỏe và bình an tới cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay trong video này, Diễm sẽ chia sẻ cách làm một món bánh có thể mình nghe hơi lạ nhưng mà rất là ngon, tên là bánh quy. Cách làm bánh quy này thì cũng đơn giản, không có khó. Bên ngoài là lớp bột nếp nè, bên trong là phần nhân, tùy mình thích. Mình có thể làm nhân dừa hoặc là nhân đậu xanh. Nhưng quan trọng là phần vỏ bánh á, mình pha làm sao để khi mà để nguội hoặc là mình để sang ngày, bánh vẫn mềm dẻo thiệt là ngon luôn. Thì cách làm như thế nào? Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh quy này với Diễm nha. Mình bắt đầu với phần nhân của bánh trước, thì Diễm có 70g đậu xanh. Mình vo rửa cho thật là sạch ha. Đậu xanh với cách nấu này thì mình không cần phải ngâm. Cái lượng đậu xanh là 70g, vì vậy nó hơi ít. Nếu mà mình không thích nấu, mình cũng có thể ngâm cho nó mềm rồi mình mang mình hấp cũng được. Diễm cho vào một cái nồi nhỏ. Diễm cho thêm 300ml nước. Và để cho đậu đậm đà hơn á, Diễm cho thêm 2g muối. Mình sẽ mang cái nồi đậu này lên bếp và mình nấu nha. Mình sẽ để lửa lớn và mình nấu cho cái nồi đậu nó sôi lên. Thì mình dùng cái bếp loại nào á, nếu mà mình dùng bếp điện từ như Diễm á, thì rất là nhanh luôn. Mình nên chú ý nha. Khi mà mình thấy sôi lên như vậy thì mình hạ xuống lửa trung bình và mình hớt bọt cho thật là sạch. Hớt bọt sạch rồi á, thì mình cứ giữ cái lửa trung bình này và mình nấu cho tới khi mà mình thấy nước á, nó còn xăm xắp mặt đậu. Thì thời gian á, khoảng từ 8 cho tới 10 phút. Sau khi mà mình thấy nước đã xăm xắp như vậy, mình đừng có nấu cho cạn nha. Nấu cạn thì cái nồi đậu nó dễ bị cháy đó. Đó, mình thấy lượng nước nó vẫn còn như vậy thì bắt đầu mình đậy nắp lại. Mình hạ xuống cái lửa nhỏ và mình nấu thêm 20 phút nữa là mình được đậu chín ngon. Lượng đậu này ít á, vì vậy mình không nên để lửa lớn mình nấu, dễ bị cháy nha. Trong thời gian này thì Diễm đi giới thiệu những cái nguyên liệu mình cho thêm vào trong nhân. Thì ở đây Diễm có đường thốt nốt, 3 cái cục đường như vậy Diễm cân được 170g. Nếu mà mình không có cân thì mình cứ nhắm như vậy ha. Tiếp theo Diễm có 200g dừa sợi. Thì đây là dừa sợi Diễm mua loại đông đá, mình để cho nó tan. Còn nếu mà mình có dừa mình tự nạo lại càng ngon hơn nữa. Để cho cái nhân nó đặc biệt và nó hấp dẫn hơn á, thì Diễm có 20g gừng đã gọt vỏ rồi. Nếu không có cân thì mình cứ canh nó khoảng 1 ngón tay cái là được. Mình lấy một cái chảo để mình xào nhân á, mình cho đường vào. Tiếp theo mình sẽ bào cho cái gừng này nó nhuyễn ra. Nếu mà không có cái đồ bào thì mình băm cũng được. Rồi Diễm cho thêm vào đây 200ml nước. Bây giờ mình bắt cái nồi đường và nước này lên bếp và mình làm cho đường tan. Thì đầu tiên mình cứ để lửa lớn ha. Khi mà mình thấy nước nó sôi thì mình hạ xuống cái lửa. Làm sao mà mình giữ cho nước nó sôi nhẹ thôi, để mình làm cho đường nó tan hoàn toàn. Khi mà mình thấy đường tan hết như vậy thì mình lấy 200g dừa đó, mình cho vào. Và mình bật lửa lên nha, để cho cái phần dừa này nó sôi. Khi mà nó sôi rồi thì mình hạ xuống lửa trung bình và mình nấu dừa với đường này trong vòng 5 phút. Mình nấu dừa với đường trước như vậy giúp cho cái dừa nó thấm và cái nhân mình để bên ngoài sẽ được lâu hơn. Sau 5 phút thì mình xem nó vẫn còn một cái lượng nước như vậy. Nếu mà mình thấy nó cạn thì mình nên cho thêm một tí xíu nước vào để mình xào cái phần đậu xanh này cho nó mềm. Đậu xanh mình cho vào hết thì mình cứ tán ra ha. Mình không cần phải xay đậu xanh trước đâu. Mình xào như vậy thì tự động đậu xanh nó cũng mềm và nó thấm đường rất là ngon. Thì mình cứ xào ở lửa trung bình đều tay khoảng thời gian từ 8 cho tới 10 phút cho tới khi mình thấy nhân nó tạo thành khối. Hoặc là mình cũng có thể cân thì nó chính xác hơn. Thì cái lượng nhân đạt Diễm cân lại là nó khoảng 480 cho tới 490g nha. Sau đó mình để cho nhân nguội. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị phần nước lá dứa. Diễm có 5 cái lá dứa. Cái này là loại lá to nha, mình rửa cho sạch. Sau đó mình cắt nhỏ. Rồi mình cho vào 300ml nước thiệt là lạnh mình đi xay lá dứa cho nhuyễn. Sau khi xay xong thì mình lọc, mình bỏ cái phần xác, mình sẽ thu được khoảng 300ml nước lá dứa ha. Ở đây Diễm có một cái củ khoai tây nó khoảng 120g.
Thì Diễm đã thử cái công thức vỏ bánh với nhiều cái loại bột khác nhau. Thì Diễm làm ra cái công thức vỏ bột này, Diễm thấy mình để sang ngày nó rất là mềm. Và mình nên cho thêm tí xíu khoai tây vào. Thì khoai tây á, mình có thể mang luộc hoặc là mình hấp đều được. Với cái củ khoai tây này thì Diễm luộc khoảng 20 phút á, là nó chín mềm. Mình lưu ý là mình phải luộc cho cái khoai tây nó chín mềm. Thì khi mà mình trộn vào bột á, mới dễ dàng và sẽ ngon hơn. Diễm cân ra chính xác là 100g khoai tây. Và khoai tây còn nóng á, thì mình sẽ nghiền nó ra ha, sẽ dễ dàng hơn là khoai tây nguội. Nhưng sau khi để nguội rồi á, thì Diễm có 20g mè. Cái này là Diễm đã rang vàng rồi ha. Và bây giờ mình cho vào nhân. Có mè vào như vậy á, làm cho cái nhân nó rất là thơm luôn. Cho mè vào á, thì mình trộn cho mè thật là đều. Sau khi trộn đều xong á, thì mình có thể chia và mình vo viên nhân luôn. Nếu mà mình thích á, mình cũng có thể cho thêm đậu phộng đã rang vàng vào đây nha. Cái nhân này á, thì nó hơi bị dính tay. Vì vậy á, mình có thể đeo bao tay hoặc là không đeo cũng được. Nhưng mà mình nên thoa tí xíu dầu ăn vào á, thì mình vo cái viên nhân nó sẽ mướt và nó dễ vo hơn. Mình chia ra làm 16 phần bằng nhau nha. Mỗi phần là 30g. Chia nhân xong á, thì để sang một bên. Bây giờ mình đi nhồi bột. Bột bánh quy á, thì bột nếp là bột chính. Thì ở đây Diễm sử dụng bột nếp này của Thái Lan. Mình có cái bột nếp hiệu khác cũng được. Quan trọng là bột nếp nguyên chất á, thì sẽ ngon. Mình cân ra 300g bột nếp nha. Và để cho cái bánh khi mà mình hấp xong nó đứng bánh, đồng thời nó chắc nhưng mà nó vẫn dẻo mềm, thì mình sẽ thêm tinh bột. Ở đây Diễm có 15g tinh bột năng. Nếu mà mình không có, mình cũng có thể sử dụng tinh bột bắp hoặc là tinh bột khoai tây đều được. Diễm cho thêm 20g đường cát nhuyễn nha. Và 3g muối, giúp cho cái vỏ bánh nó đậm đà hơn. Mình nên sử dụng đường muối nhuyễn á, thì nó dễ tan. Và mình trộn cho tất cả những cái nguyên liệu khô nó hòa đều với nhau. Sau đó mình mới lấy cái khoai tây hồi nãy mình nghiền á, mình rây qua cái rây một lần nữa. Như vậy giúp cho khoai tây nó mịn á, thì khi mà mình trộn bột á, cái bột nó sẽ mịn, nó ngon hơn. Sau khi nghiền hết khoai tây rồi thì mình cho thêm 25g dầu ăn ha. Và Diễm lấy phần nước lá dứa đó, Diễm cho vào đây đầu tiên là 200ml trước. Bột nếp á, cũng tùy là bột nếp mới hay là cũ thì cái độ hút nước của nó sẽ khác nhau. Vì vậy á, mình không có nên cho liền một cái lượng nước chuẩn vào. Mình cho trước khoảng 2/3. Sau đó mình sẽ đeo bao tay hoặc dùng tay thường cũng được. Và mình trộn cho nước nó thấm từ từ vào trong bột. Sau khi mà mình thấy nó thấm rồi thì mình mới bắt đầu mình bóp cho bột giống như là nó kết dính lại và nó đều với nhau. Thì lúc này bột nó còn rất là khô ha. Mình trộn cho tới khi mà mình thấy không còn bột khô nữa thì mình sẽ thêm cái phần nước lá dứa còn lại vào. Và Diễm lưu ý mình cũng nên cho từ từ thôi. Thì Diễm cho một lần khoảng 2 muỗng canh á. Cho vào thì bắt đầu lúc này á, mình mới bóp và mình nhồi cho bột nó tạo thành khối. Thì do bột nếp này á, mình sử dụng nước lạnh, vì vậy nó sẽ không có dẻo như là mình sử dụng nước sôi để mình lấy trùng. Nhưng mà vì là bánh hấp á, nên là Diễm thấy mình cũng không cần thiết phải sử dụng nước sôi. Thì sau khi Diễm cho tổng cộng là thêm 80ml nước lá dứa nữa thì bột nó như vậy. Diễm lưu ý là nó sẽ không có dẻo. Nhưng mà khi mà mình cầm cái miếng bột lên á, mình nên thử bằng cách là mình bóp thật là chặt tay vài lần thì mình thấy bột rất là mềm. Và mình ấn vào á, nó cũng dẻo ha, như vậy là được. Đó, rất là mướt và ấn vào thì mềm. Như vậy là bột đạt nha. Và mình sẽ mình nặn bánh liền luôn. Mình không cần phải để cho bột nghỉ. Và mình lấy cái màng bọc thực phẩm á, mình đậy bột lại cho kín, tránh cho bột bị khô. Để làm bánh này á, thì mình nên có cái khuôn. Vì ra cái khuôn này nó mới ra giống là cái bánh quy. Còn nếu mà mình không có thì mình cứ vo tròn xong mình ấn dẹp cũng được. Khuôn này thì Diễm mua ở Việt Nam. Và mình sử dụng cái khuôn bánh quy nhỏ nha. Tại vì nó có 2 kích thước. Để lót bánh á, mình có thể sử dụng lá chuối. Mình cắt tròn ra như vậy. Thì cái đường kính nó khoảng 8cm. Nếu mà mình không có lá chuối á, thì mình có thể sử dụng giấy nướng bánh để mình lót vẫn được luôn. Để tạo hình cho bánh á, thì mình lấy một cái chén ha. Và Diễm cho vào đây khoảng 3 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ thoa dầu lên tay. Rồi mình mới lấy bột. Như vậy thì bột nó ít dính vào tay mình hơn.
cái lượng bột là 45 gram ha. Còn nếu không có cân thì mình cứ chia bột ra làm 16 phần bằng nhau. Và mình sẽ bóp và mình vo cho cái cục bột nó tròn lại và nó mướt á. Thì như vậy á, bột nó dẻo, mình dễ bao cái viên nhân hơn. Mình vo tròn rồi mình ấn dẹp. Làm sao để vừa đủ cái viên nhân vào ngay giữa. Sau đó mình túm lại và mình bọc nhân thôi. Trong trường hợp mà mình thấy bột nó khô, mình khó tạo hình thì mình cũng có thể lấy khoảng 100 gram bột á, mình cho vào trong nước sôi mình luộc lên để bột chín rồi mình trộn ngược trở lại trong cái phần bột á, thì bột nó sẽ dẻo giống như kiểu mình lấy trùng thôi. Đó, mình bọc lại cho kín, sau đó mình vo cho nó tròn ha. Rồi Diễm sẽ lấy dầu ăn á, Diễm thấm đều lên viên bột. Như vậy thì khi mà mình đóng á, mình lấy bánh ra rất là dễ. Thoa dầu ăn á, mình cũng vo bột lại cho nó tròn nha. Mình nhìn kỹ thì mình thấy cái viên bột nó rất là bóng và nó có một cái lớp dầu như vậy. Như vậy thì mình đóng vào khuôn á, mình lấy ra rất là dễ. Cho vào khuôn á, thì mình cứ ấn cho mình thấy bột nó trải đều hết. Sau đó mình sẽ gõ một cái và mình dùng tay á, mình khơi nhẹ cái viền bánh để mình lấy bánh ra. Ở cái viền ngay đây nè. Thì tự động bánh nó sẽ rơi ra. Còn nếu mà vẫn khó lấy thì mình nên đập khuôn một lần nữa. Vậy là mình xong. Và Diễm có lưu ý là những cái bánh cuối thường bột nó sẽ khô hơn á. Vì vậy nếu mà mình thấy bột khô quá thì mình có thể thấm tay mình vào nước á, rồi mình vo lại cái miếng bột đó thì tự động cái bột nó sẽ mềm, nó dẻo, mình dễ tạo hình hơn. Mình tạo hình xong hết 16 bánh rồi mình hãy mang đi hấp ha. Thì cái sửng tre của Diễm á, mỗi lần Diễm hấp chỉ được 8 bánh thôi, nên Diễm chia ra làm 2 lần. Cái nào mình tạo hình trước thì mình sẽ mang mình đi hấp trước. Nước thật là sôi á, thì mình mới cho cái sửng bánh lên và mình hấp ở cái lửa trung bình trong khoảng thời gian từ 12 cho tới 15 phút. Diễm có lưu ý là nếu mà mình sử dụng lá chuối để mình lót á, thì thời gian hấp bánh sẽ lâu hơn là mình sử dụng cái giấy nến nướng bánh. Tại vì cái lá chuối nó dày và nó dẫn nhiệt kém hơn là cái giấy nướng bánh nha. Diễm hấp cái này là 13 phút nè. Mình lấy ra thì mình cho cái sửng bánh tiếp theo và mình hấp thôi. Bánh khi mà lấy ra khỏi sửng hấp á, thì mình nên lấy một ít dầu ăn á, mình thoa lên trên, giúp cho bánh khi để nguội á, cái bề mặt nó không có bị khô và mình cầm ăn á, không có bị dính tay, cái bánh nó khô ráo nữa. Bánh này thì vừa hấp xong á, mình không có nên ăn liền, nên để cho bánh nghỉ khoảng 30 phút á, thì Diễm thấy ăn ngon nhất. Đây là bánh Diễm đã để nghỉ được 30 phút rồi nè. Cầm lên thì mình thấy rất là mềm và thơm nữa. Và mình để sang ngày á, bột vẫn ngon. Diễm cũng có làm thử với lại bột nếp hoàn toàn. Rồi Diễm cũng có pha bột nếp với lại thêm bột năng hoặc là tinh bột bắp. Thì Diễm thấy cái cách mà mình cho thêm tí xíu khoai tây đã luộc và cái tinh bột á, giúp cho cái bột bánh nó ngon nhất. Tại vì cái bánh đó mình ăn rất là dẻo, nhưng mà không phải kiểu quá dẻo mà nó sẽ có một cái độ dai và độ chắc nữa. Và để sang ngày mềm, ngon lắm luôn, không hề bị khô cứng bên ngoài. Bánh ăn không hết thì mình cứ mang mình bảo quản trong tủ đông đá nha. Khi ăn thì lấy ra hâm nóng lại thôi, rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh quy thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.